Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm một cái clip về chất nhờn ma quái. Và bây giờ các bạn cần có nước rửa tay, hoặc là dùng dầu gội, sữa tắm cũng được, keo dán ống và 2 cái để khuấy, tăm và thìa. Đợi mình chút nhé. Rồi, và bây giờ mình sẽ khuấy đều cái nước rửa tay này lên, khuấy đều lên nhé. Các bạn nhớ dùng dầu gội hoặc sữa tắm thì phải nó khuấy lên thì nó phải đông tròn như thế này nhé. Khuấy lên là đông tròn như thế này này. Rồi, mình đã khuấy xong. Và cho keo dán ống vào nhé. Các bạn làm bao nhiêu thì cho bằng đấy keo. Thì ít hay nhiều bằng keo nhé các bạn. Tùy theo keo của các bạn. Mình sẽ cho thêm keo dán ống. Cái này có thể cầm được nhé. Cứng quá. Rồi, mình sẽ lấy bằng này thôi. Khuấy lên, khuấy đều lên. Các bạn khuấy keo nó, cái sữa tắm và nước rửa tay, hoặc nước rửa tay của mình bây giờ nó đã chảy thành nước, và cái cục slime của mình đây là nó sắp thành rồi đây. Các bạn khuấy hết đi nhé. Đây. Cục slime của mình không còn dính tay nữa. Các bạn cứ chọc vào cái cục slime rồi kéo lên để cho nó ngấm vào, nó ngấm nước rửa tay, nó ngấm vào trong nhé. Đây, bây giờ nó đã ngấm gần hết một nửa cái này rồi. Nếu như mà nó ra cái ký hiệu ngấm thì nó sẽ ra màu trắng bạch luôn nhé các bạn. Đây, các bạn dập nó ra. Mình sẽ lấy một cái thìa. Các bạn nhớ một cái thìa và một cái tăm. Lấy cái thìa ấn lên thế này. Đấy. Đây. Đấy. Nếu các bạn thích màu thì các bạn hãy cho màu vào keo nhé. Đây các bạn. Các bạn hãy khuấy đều lên nhé. Để cho nước rửa tay và keo nó hòa hợp lẫn với nhau. Mình sẽ đậu xem. Các bạn nhớ keo dán ống này nó cũng giống như keo, nhưng mà không giống như cái loại keo dán keo dán giấy đâu nhá, mà giống như keo sữa ấy các bạn ạ. Cái loại keo như này ấy, keo dán ống này giống như cái loại keo sữa. Đây, ở trong cái thìa của mình đây, làm mình đây.
Nhưng mà các bạn, bây giờ thì nó vẫn chưa thành cục slime nhé. Bây giờ nó vẫn còn hơi dính tay đấy. Các bạn vò đến khi nào nó hết dính tay. Đây, bây giờ nó đã. Các bạn khuấy đến khi nào mà nước màu hồng của mình, nước ở trong này ấy, đấy, mà nó không còn nữa thì lúc đấy là nó hết dính tay. Trời ơi, đây, bây giờ nó đã sắp hết đấy rồi. Bị đổ mất xuống dưới. Và đây chính là cục slime của mình. Đây, không còn gì nữa. Này, không còn gì nữa nhé. À đúng rồi, các bạn nhớ trước khi đổ nước rửa tay hoặc là dầu gội gì đấy của bạn vừa mới ấy, thì các bạn nhớ để ở trong phòng hoặc là tủ lạnh 1 phút hay 2 phút gì đấy để cho đông vào nhé. Này. Đây. Mình rất thích cái cục slime này. Đây. Và chúc các bạn thành công và hãy subscribe và đăng ký kênh cho mình. Nhớ subscribe ở dưới và ra những cái thử thách hoặc là làm những cái gì đấy và subscribe cho mình để mình sẽ làm cho các bạn xem nhé. Và tạm biệt các bạn. Chúc các bạn làm được. Tạm biệt các bạn nhé.